Hello, xin chào tất cả mọi người. Lại một video đọc feedback, lại một tuần mới của chúng ta đã đến rồi. Tuần vừa rồi mọi người tập luyện như thế nào? Có cảm thấy thoải mái và khỏe khoắn không? Có lẽ đây là cái tuần đầu tiên mà chúng ta bắt đầu quay trở lại với việc làm này và học tập, và vẫn dành thời gian để tập luyện. Na thấy có rất nhiều bạn up feedback ở trên group Healthy Life with Hana Giang Anh là đáng lẽ bình thường các bạn sẽ tập vào buổi trưa, nhưng mà bởi vì là trưa hôm nay các bạn phải đi làm nên các bạn sẽ dậy sớm để tập. Nói chung là mọi người rất là chịu khó, flexible, linh hoạt để có thể sắp xếp thời gian tập 1 tiếng cùng Na được. Và Na rất là biết ơn và tự hào về mọi người. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng lượt qua một loạt, xem là tuần vừa rồi thì có những bài post gì nổi trội ở trên group Facebook Healthy Life with Hana Giang Anh không nhá. Và nếu bạn nào vẫn chưa tham gia group để tập luyện cùng với Na, trao đổi thông tin những cái bài tập và ví dụ ngày hôm nay tập gì, cảm giác như thế nào, thì các bạn hãy lên trên Facebook Hana Giang Anh này, bấm vào cái phần nhóm và bấm vào phần truy cập nhóm ở trên đầu trang là sẽ được click vào ngay, trả lời đầy đủ tất cả những cái câu hỏi duyệt thành viên và bạn sẽ được tham gia vào trong nhóm nha. Cái feedback bùng nổ nhất trong cái tuần vừa rồi đấy chính là feedback của bạn Phạm Hồng Phương Trang. Hello các chị em, tháng mới chúc các chị em mình thật nhiều sức khỏe nhé. Tiện đây cũng khoe với các chị em một chút thành quả để lấy động lực cho các chị em và chính bản thân mình phải tiếp tục cố gắng hơn nữa. Từ một mẹ bỉm sữa 93 cân trên bàn đẻ, wow, 93 cân, 82,5 cân khi ở cữ, thì giờ đây em nhận ra cơ thể mình đang dần thay đổi. 66 là cân nặng hiện tại. Em cao 1m69, 1m69 tức là gần 1m7 rồi mà nặng 66 cân là thân hình khá là cân đối với mọi người nhá. Tại vì những cái bạn mà cao 1m7 ấy thì các bạn phải trên 60 cân thì người nó mới khỏe mạnh được. Quần áo hồi thanh niên vứt xó một góc thì đã có thể mặc vừa lại rồi. Tất cả là nhờ một chế độ ăn uống healthy kết hợp tập luyện, và một trong những người truyền cảm hứng cho em ngay từ mới chập chững bước vào kế hoạch giảm cân chính là Hana Giang Anh. Em xem những video truyền cảm hứng của chị trên YouTube, những video hướng dẫn ăn uống khoa học và tập luyện theo một số video hướng dẫn về cơ bụng cardio. Hồi Tết em cũng có tập theo series New Year New You của chị, nhưng mà chưa đến nơi đến chốn lắm nên không dám up lên cùng mọi người. Mọi người nếu ai chưa về đích thì tiếp tục cố gắng cùng em nhé. Em đang đặt mục tiêu giảm 6 cân nữa trong thời gian tới. Chúc mừng Phạm Hồng Phương Trang nha. Mọi người hãy xem những cái ảnh của Phạm Hồng Phương Trang up này. Bạn ấy thay đổi rất là nhiều đúng không? Bây giờ cân nặng là 66 cân. Thực sự là mình nghĩ cái số đo vòng eo của bạn ấy đã thay đổi rất là nhiều luôn. Có vẻ là Phạm Hồng Phương Trang vẫn chưa tập theo lịch tháng của Na. Nếu như là bạn có thời gian thì để đạt được cái mục tiêu là mình giảm 6 cân trong thời gian tới thì Phạm Hồng Phương Trang hãy tập theo lịch tập tháng của Na. Bởi vì lịch tập tháng của Na cực kỳ hiệu quả luôn Trang ơi. Trang chỉ tập series New Year New You và một số những cái video về cơ bụng trên YouTube của Na nó chỉ là 1/10 những cái gì mà Na có thể đem lại cho bạn thôi. Nếu bạn muốn thực sự thay đổi thì bạn hãy tập theo lịch tháng của Na. Có thể là bắt đầu luôn bây giờ, hoặc là giữa tháng 10, hoặc là chờ lịch tháng 11 thì bắt đầu. Bởi vì tập theo lịch của Na ấy là nó sẽ nâng dần level lên. Về sau bạn sẽ thấy bạn rất là khỏe. Chứ còn nếu mà các bạn chỉ tập những cái video random ở trên YouTube thôi thì các bạn không có người xếp lộ trình cho ấy, các bạn sẽ không tăng level được đâu. Các bạn chỉ tập kiểu vui như thế thôi thì tất nhiên là nó cũng sẽ giảm, giống như là Phương Trang này, là Phương Trang đã giảm rất là nhiều. Nhưng mà nếu bạn muốn đạt hiệu quả hơn nữa thì đừng quên tập theo lịch tháng với mình hướng dẫn nó miễn phí mà. Mình chỉ muốn mọi người có thể đạt được kết quả thật là tốt khi tập với mình thôi. Xem cái ảnh về cân nặng của Phương Trang này mọi người. Bạn Phương Trang bạn ấy chụp lại ảnh số cân ở trên này suốt từ cái hồi 77,3 cân cho đến tận 66,3 cân. Đáng yêu nhỉ, kiểu chụp và ghi lại cái hành trình thay đổi của cơ thể mình ấy. Cái bức ảnh này rất là đáng giá luôn đấy. Một bé tên là Ri Ú Mũm Mĩm tham gia group đã lâu nhưng chưa từng đăng bài. Cũng vì muốn thử một lần giành được huy chương từ Hana mà mình dồn hết cam đảm để viết. Sau cái đợt push mọi người up bài lên group như này để giành huy chương là có rất nhiều bạn đã vượt qua chính bản thân mình, là một người hướng nội rất là ít khi chia sẻ về bản thân, nhưng mà bây giờ các bạn sẵn sàng chia sẻ luôn rồi. Từ lúc nghỉ dịch tới nay thì mình theo Hana cũng được 3 tháng và theo hoàn toàn lịch advance. 3 tháng thì sự không ngắn, và nhờ theo lịch của Hana mà sức khỏe của người nặng 80 cân như mình cải thiện hơn nhiều. Mình vốn khá thích tập thể dục nhưng cơ địa không hiểu sao rất là khó giảm mỡ. Đó là cả một câu chuyện dài. Mình không đo chi tiết con số như thế
vòng ba cao hơn một chút, săn chắc hơn, eo dù vẫn còn bự nhưng cũng có lộ cơ số 11, thể lực tăng rõ, theo được các bài cardio và hit tốt hơn trước nhiều, kể cả push up. Sau 3 tháng thì mình chỉ giảm được 1 cân, cân nặng nhưng không sao, điều quan trọng là chúng ta duy trì tập luyện mỗi ngày để khỏe hơn, đẹp hơn thì càng tốt. Thật sự tập bài của Hana rất mệt nhưng đừng từ bỏ, hãy làm theo sức của bạn, duy trì mỗi ngày, bạn sẽ thấy sự thay đổi. Cố gắng lên nào các chị em ơi. Rồi ok, để mình nhìn cái cơ thể của bạn này xem là tại sao mà 3 tháng lại chỉ giảm được có 1 cân, trong khi là tập theo hoàn toàn lịch Advance. Thì hiện tại Na thấy là người bạn khá là chắc đấy mọi người ạ. Bạn này khá là chắc người nên có lẽ là bạn ấy sẽ không giảm được nhiều cân. Đây mọi người nhìn thấy không, hình thể khá là chắc. Chứ một người 80 cân thì trông người ta sẽ mỡ hơn, nhưng mà bạn 80 cân nhưng mà nhìn người bạn săn chắc ấy. Thì đấy là lý do mà tại sao bạn không giảm được nhiều cân. Thì mình nghĩ là cơ địa của bạn nó là cơ địa có nhiều cơ. Tuy nhiên là bạn sẽ vẫn giảm được thôi, không có ai là không giảm cân được cả. Nên mình nghĩ cái quyết định ở đây chính là cái chế độ ăn của bạn. Thì không biết hiện tại là bạn Ri ù mũm mĩm này đang ăn theo chế độ gì và có tính calo dựa trên cái TDEE của mình không. Nếu bạn muốn tập theo mình mà thực sự là thay đổi hình thể hiệu quả thì bạn hãy làm theo lời mình nói. Hãy tính toán lượng calo mà bạn nạp vào và bạn cắt đi 500 calorie so với TDEE của bạn. Đã tập theo Na rồi thì hãy cố gắng là ăn ít clean và ăn đúng lượng calo nữa để chúng mình có thể đạt hiệu quả một cách tốt nhất. Tất nhiên là tập thì nó làm cho mình khỏe hơn rồi, nhưng mà nếu mà bạn thực sự là muốn đã tập rồi thì mình còn phải đẹp hơn nữa chứ, ngoài khỏe còn phải đẹp nữa. Nên là bạn đừng có bỏ cuộc. Bạn hãy báo lại cho Na biết là bạn đang ăn bao nhiêu để Na có thể tư vấn được cho bạn nhé. Có thể up bài lên trên group thoải mái, tuần sau Na sẽ đọc lại cái feedback của bạn để tư vấn cho bạn tiếp nha. Tiếp theo là một cái bài rất là đáng yêu của cô tên là Nguyễn Vi. Không biết là gọi là cô hay gọi là chị ấy, thôi mình gọi là cô nha. Thì hôm nay bà ngoại tập bài boxing của Hana Giang Anh đã quá, cuối buổi còn được ông ngoại hỗ trợ giữ bia thôi đá nữa. Xong rồi là đây, cái ảnh này là đây là cái video bà ngoại đang đá. Rất là đáng yêu đúng không? Mình luôn luôn muốn share những cái bài post của các cô và các chị lên trên group để cho tất cả mọi người cùng thấy rằng là tập luyện nó không phải là chỉ dành cho người trẻ mà nó dành cho tất cả mọi lứa tuổi và tất cả mọi giới tính luôn. Nam tập, nữ cũng tập. Và bản thân mình ấy là bố mình rất là yêu thể thao nên mình thực sự là rất hiểu là với người lớn tuổi thì cái việc thể thao nó sẽ đem lại lợi ích về sức khỏe nhiều đến như thế nào. Và mình hãy đừng chỉ giới hạn bản thân mình là tôi già rồi, tôi chỉ tập cái này, tôi chỉ tập cái kia. Thật ra là tất cả những cái bài tập của Hana nó đều phù hợp với mọi lứa tuổi luôn, mọi luôn. Trừ những cái bài nào mà kiểu drum hoặc là hit hoặc là advance. Na ghi là advance có nghĩa là nó nâng cao thì nó sẽ không phù hợp với những người lớn tuổi. Nhưng mà những cái bài intermediate hoặc là beginner level, hoặc là đặc biệt những cái bài Na ghi chữ O level ấy là cực kỳ phù hợp với những người lớn tuổi luôn nhá. Đây có một bạn nữa là bạn Tinima. Ngày 29 có một ngày mang tên là ngày bận rộn. Hình như là bạn Tinima này là Na đã từng share trên cái video về feedback trong group rồi hay sao ấy. Nghe tên quen lắm. Thực sự trong cuộc sống đôi lúc mở mắt ra là chỉ thấy công việc và deadline ập tới vồ vập. Ập tới có dự tính và cũng có một vài công việc không tên. Giống hệt mình ấy bạn. Mở mắt ra là mình như vậy rồi. Nhưng mà mình vẫn kiên trì với dự định và mục tiêu lớn trong cuộc đời mình. Đó là sự khao khát thay đổi bản thân. 20 giờ đêm lết tấm thân này và tập luyện. Bao người bạn, người chị đồng môn đã đồng hành cùng nhau tới ngày 29 này rồi ạ. Hãy cùng nhau share thành quả của em chị để lan tỏa năng lượng tích cực và kiên trì tập luyện này nhé. Thì bé này là up từ ngày 29 tháng 9 rồi. Khoảng 2 tháng. Có vẻ như là mông đã cong hơn khá là nhiều. Không biết có phải là do thay đổi tư thế chân không. Một cái post rất là đáng yêu, truyền năng lượng tích cực và check in với tất cả mọi người trong group để tương tác. Mọi người thấy các thành viên trong group Healthy Life với Hana Giang Anh có đáng yêu không? Trời ơi, mọi người rất chủ động tương tác với nhau luôn ấy. Và kiểu mỗi thành viên trong này đều là một người truyền cảm hứng cho nhau. Đó là tất cả những cái post đáng chú ý trong group của mình trong vòng 7 ngày trở lại đây. Tuần sau chúng ta lại tiếp tục đọc feedback cùng nhau nhé. Cái chương trình đọc feedback này nó làm cho mình cảm thấy rất là ấm áp. Các bạn hãy cứ bật video của mình lên và chỉ cần là cùng nhau đọc những cái post như này thôi là đủ hiểu là chúng ta truyền được động lực cho nhau nhiều như thế nào rồi đúng không? Đôi khi mình là người chứ không phải là máy. Cũng có những cái hôm mà mình cảm thấy buồn, có những hôm mình không muốn tập hoặc là không muốn làm gì cả. Nhưng nếu có những cái người mà họ truyền năng lượng tích cực đến cho mình như thế này sẽ làm cho mình cảm thấy có hứng thú và có động lực hơn. Thế mới gọi là bạn tốt. Tuy chỉ là bạn trên mạng thôi nhưng mà gần mực thì đen, gần đèn thì sáng nha các bạn. Hẹn gặp lại mọi người vào chương trình đọc feedback tuần sau nhé. Bye.